Mấy dao? Hai dao. Hai con hai sườn. Mỗi lần mẫu là mình sẽ phải Mẫu thì mỗi một loại mẫu thì mình phải làm. Cái máy của mình mẫu thông dụng rồi là mình gá lên đúng không? 1 phút một cái đúng không? hơn phút. 10 giây. 10 giây rồi. 10 giây một con. Con này có tiền là kích cỡ to không? Đường dân tiện được. Nhưng mà lúc nào có lúc nào nếu không tiện to hơn một tí. 10 phân cũng là nhiều lắm rồi. 10 phân là to. Nếu mà làm hàng đến hình dụng. Mình tự phải tắt hay là tắt? Tự tắt được, tự tắt thì nó lâu hơn. Tự tắt mình phải cực kia tự tắt. À, trong nó chạy vào kịch đây thì nó tự tắt thì Nó tự động tắt. ví dụ đây là đang nhảy trong kịch đúng không? Nó để cho tự động. Nó tự động tắt nhé. 3 giây. Tự động tắt thì nó rơi vào 1 phút 13 giây. 15 giây. Còn mình tắt kia được 5 giây, 10 phút 10. Tham quan ở đâu mà lại mua này? Cái này là có lâu rồi. Lâu rồi nhưng mà những cái máy kia nó có lỗi. Nhưng mà mình mua cho mình mới lắm. Cái kia là nó 2 triệu nhưng mà là nó không hiệu quả. À, nó làm phát 2 con liền. Nó không hiệu quả. Con cái nào hiệu quả như thế này. Đây ở đây nó mua tiếp mấy năm rồi. Tính 1 phút, phút cho là phút rưỡi đi. Và thao tác là phút rưỡi đi. Chạy điện 1 pha 3 pha? Đánh chết 2 thằng, rẻ 3 thằng. 3 thằng thì vẫn trừ 1 thằng được kiểu của máy, coi như mất 1 thằng. Nên là được 2 thằng. 2 thằng thì tính ra là bao tiền? Mỗi thằng bây giờ nếu mà bình quân bao tiền hả? 8 triệu. Một bữa là 14 triệu tháng. Và là không thử việc cho máy làm về. Có thể thử việc. Mình chỉ đúng một thằng về. Thì là mình ngày không phải ngày làm mình làm đâu. Đúng rồi. Ngày nào làm thì nhiều không có bán được. Nếu mình đặt hàng là lô nào nhỉ? Nếu mà kiểu như
Kiểu này đây ra lại còn phải mài cái đây nữa. Để thay một người vợ cũng cần thôi. Đó. Vậy là thay một người vợ lúc nào là như mình thôi. Đúng rồi. Thế em có một thằng vợ bao nhiêu Cái này nó cái đèo, nó đèo máy, nó đèo bên nó phát thanh bây giờ nó có cái cả máy đánh láp này hay nhỉ. máy ra thì nhiều chưa khổ. Cái mình tay ấy, thì không ra hay. Qua CNC